Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nghĩ rằng quay màn hình nhỏ, chơi một trò chơi là có thể giành được bao lì xì hậu hĩnh. Nhưng không ngờ lại có người vì thế mà móc cả tròng mắt của mình, chặt cả đầu của mình. Hồi ức ấp đến dồn dập. Sáng nay vừa mới bước vào, tôi đã thấy bạn tôi vui vẻ hớn hở, nhìn chằm chằm vào điện thoại. Các cậu điên rồi à? Mấy cậu đang chơi cái gì mà nhập tâm thế? Tôi bực bội hỏi, mau xem này. Trong nhóm chúng ta có một người lạ vừa vào, nói muốn chơi một trò lì xì với chúng ta. Giọng anh ta phấn khích không che giấu nổi. Trò lì xì gì cơ? Tôi lấy điện thoại ra xem. Trong nhóm QQ của chúng tôi, quả thật xuất hiện một người tên Địa Ngục Yêu Thình Hàm. Anh ta nhắn trong nhóm rằng, chỉ cần làm theo chỉ thị của anh ta, thì sẽ gửi bao lì xì tương ứng cho tôi. Ra chỉ thị gì? Gửi bao lì xì trước đã rồi tính tiếp. Không hiểu sao tôi lại buột miệng nói ra câu này. Không ngờ rằng, người mời này thật sự đã gửi một bao lì xì. Hơn nữa là một bao trị giá 100 tệ. Thế là cả nhóm xôn xao lên. Mọi người đều giục mau bắt đầu trò chơi. Địa Ngục Yêu Thình Hàm nhanh chóng đưa ra chỉ thị đầu tiên. Chân Hoàn đi kéo tay Trần Bác một chút. Người này chắc chắn cố ý nhằm vào tôi. Tôi thầm mắng một câu trong lòng. Thầm nghĩ rốt cuộc ai đang cố tình chơi xỏ. Tôi đây, trong nhóm có tin nhắn mới. Đi kéo tay chút đi mà. Chỉ là chơi trò chơi thôi mà. Có gì mà phải ngại. Kéo tay một chút thì có sao đâu. Giữa tiếng cười trêu chọc của mọi người, tôi chậm chậm bước đến bên cạnh Trần Bác. Chưa đợi cậu ấy kịp phản ứng, tôi nhanh chóng nắm lấy tay cậu ấy, rồi vội vàng trở lại chỗ ngồi của mình, làm bộ nhìn vào điện thoại. Nhưng vừa nhìn một cái, suýt chút nữa kêu lên. Chân Hoàn đã hoàn thành nhiệm vụ. Bao lì xì thưởng 1.000 tệ đã vào tài khoản. Tôi mở bao lì xì được gửi riêng cho mình. Quả nhiên là 1.000 tệ nhân dân tệ. Điều này suýt làm tôi sướng rơn. Lúc này trong nhóm còn phấn khích hơn. Bảo Địa Ngục Yêu Thình Hàm tiếp tục trò chơi. Họ muốn giật bao lì xì. Địa Ngục Yêu Thình Hàm tiếp tục đưa ra chỉ thị, kêu Vương Hải chạy 2 vòng. Nhiệm vụ này rõ ràng không có gì khó. Chẳng mấy chốc cậu ấy đã chạy xong. Sau khi về, cũng nhận được bao lì xì thưởng 1.000 tệ. Tiếp đó, người mời lại tiếp tục gửi một chỉ thị nữa. Bảo Thận Hư cởi sạch đồ chạy 2 vòng. Mẹ kiếp, ai ở đây muốn chết hả? Thận Hư lớn tiếng quát tháo. Hắn là tay anh chị ở chỗ này. Bình thường thứ hắn coi trọng nhất là thể diện. Đang công khai sỉ nhục hắn thế này thì chắc chắn hắn chịu không nổi. Chỉ là chẳng ai thêm đáp lại hắn. Trong nhóm QQ lại có thêm một tin nhắn. Cậu có thể chọn không hoàn thành nhiệm vụ. Chỉ có điều hậu quả chỉ có cắt. Rốt cuộc đứa nào ở đây muốn chết? Có gan thì bước ra đây. Thận Hư trưng bộ dạng muốn đánh nhau. Lớn giọng quát. Làm cái gì thế? Còn ồn ào om sòm nữa. Thận Hư, cậu còn coi trời bằng vung à? Cậu nhớ lấy cho tôi. Chẳng biết từ khi nào, chủ nhiệm đã đứng lạnh mặt ngay cửa. Lúc này chẳng ai dám chơi điện thoại nữa. Ai cũng giấu điện thoại đi. Chỉ là tôi vẫn nhìn chằm chằm vào câu nói ấy trên điện thoại. Không hoàn thành nhiệm vụ, hậu quả chỉ có cắt. Câu này trông quái dị vô cùng, như không phải trò đùa thường ngày. May mà sáng hôm sau, tôi thấy Thận Hư vẫn nguyên vẹn ngồi đằng sau chơi điện thoại. Tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Cái gì đây? Băng Tử lôi điện thoại ra, mặt ngẩn ra. Còn tôi cũng liếc qua màn hình của cậu ấy, nhìn thấy Địa Ngục Yêu Thình Hàm gửi sang một bài đồng dao. Chúng ta là 4 con búp bê. Trời âm u mưa gió chẳng sợ, ta là búp bê phẫn nộ. Móc cả mắt cũng không sợ. Ta là búp bê hay khóc. Cặm cả đầu làm bóng chơi. Ta là búp bê thích ăn. Ăn cánh tay, gặm đầu óc. Ta là búp bê hay cười. Nhìn cái miệng ha ha. Bài đồng dao rùng rợn này vang lên đằng sau lưng tôi một cách ghê rợn. Thận Hư, cậu làm sao thế? Tôi bỗng nghe thấy một giọng nữ thét lên sau lưng. Ngoảnh đầu nhìn lại thì thấy Thận Hư mặt mày u ám ngồi đằng sau. Hắn phát ra một tràng cười lạnh cực kỳ quái đản. Nụ cười ấy hoàn toàn không hợp với vẻ mặt của hắn. Như thể có kẻ nào dùng tay cưỡng ép nặn ra trên mặt hắn vậy. Ta là búp bê phẫn nộ. Móc cả mắt cũng không sợ. Không ngờ Thận Hư lại làm theo lời bài đồng dao, tự đâm vào đôi mắt mình. Nhưng hắn vẫn giữ nụ cười quái đản ấy. Thận Hư phát điên rồi, mau gọi bác sĩ. Không biết ai hét lên câu đó. Mọi người lập tức nháo nhào cả lên. Đợi đến lúc xe cứu thương đến thì đã quá muộn.
Bác sĩ đến cũng không kịp cứu. Họ tuyên bố hắn đã tử vong. Thận hư cắt rồi. Chuyện này như một quả bom tấn, khiến dây thần kinh của ai nấy đều căng như dây đàn. Câu nói trong nhóm QQ lại một lần nữa hiện lên trong đầu tôi. Hoặc hoàn thành nhiệm vụ, hoặc chỉ có hậu quả là cắt. Khi thận hư cắt, hắn cứ lẩm bẩm câu nói kia. Đó chẳng phải chính là câu đầu tiên trong bài đồng dao trên nhóm QQ sao? Thận hư không làm theo yêu cầu để hoàn thành trò chơi, nên bị xử tử. Tiếp theo trò chơi vẫn tiếp tục. Trong nhóm QQ lại nhắn thêm một câu. Trong lớp đã có mấy người vô thức hét lên 2 tiếng. Ngô Mỹ Lệ cởi đồ trong lớp và quan hệ với một nam sinh. Câu này như quả bom tấn trong nhóm QQ phát nổ. Tại sao lại là tôi? Tôi không muốn chơi trò này. Tôi không muốn chơi trò này. Ngô Mỹ Lệ như thể bị thứ gì đó cắn trúng, nhảy dựng lên khỏi chỗ ngồi, liên tục lùi về sau. Ngô Mỹ Lệ, cậu bình tĩnh lại đi. Lớp trưởng Lục Bằng đứng dậy bước về phía Ngô Mỹ Lệ, ra dấu bảo cô ấy đừng quá kích động. Các người toàn là quỷ dữ, đừng đến đây. Ngô Mỹ Lệ như hỏa điên, chộp lấy cây kéo, gào lên với lớp trưởng. Tôi không lại gần, cậu đừng manh động được không? Trước hết bỏ cái kéo xuống đã. Lục Bằng liên tiếp lùi về sau. Vào lúc này, ánh mắt Ngô Mỹ Lệ bỗng đờ ra, rồi liền sau đó bật lên một tràng cười lạnh lẽo. Ta là búp bê hay khóc? Chặt đầu làm bóng chơi. Cô ta cười quái dị nói ra câu đó, đồng thời tay chải túm lấy tóc mình, tay phải cầm kéo đâm mạnh vào cổ. Phụt, một thứ chất lỏng ấm nóng bắn vào mặt tôi. Tôi cảm thấy khắp đầu óc toàn mùi tanh của máu. Chỉ nghe cách một tiếng, đầu của cô ta bị cô ta giật phăng ra. Tiếng la hét chói tai của các bạn học cùng tiếng khóc cuôn vào nhau. Mọi người đổ xô chạy ra ngoài cửa. Tôi không biết mình ra khỏi đó bằng cách nào. Trong một buổi sáng mà đã cắt mất 2 người, cả trường lên náo loạn. Mấy học sinh ngồi gần đấy đều bị đưa tới chỗ cảnh sát. Một cảnh sát ghi chép lời khai cho chúng tôi, chỉ hỏi mấy câu đơn giản. Hỏi liệu Thận Hư và Ngô Mỹ Lệ thường ngày có xích mích gì không, rồi họ rời đi. Trước giờ học buổi chiều, tôi lại lôi mấy tin nhắn cũ trong nhóm QQ ra xem. Ánh mắt tôi dừng lại ở bài đồng dao kinh dị đó. Búp bê hay khóc và búp bê phẫn nộ đều đã chớt. Vậy tiếp theo sẽ là ai? Có vẻ như bài đồng dao đáng sợ này đang sắp đặt thứ tự tử vong cho từng người. Trân Hoàn, cậu đang xem gì thế? Một giọng nói trong trẻo vang lên trên đầu tôi. Tôi ngẩng đầu lên nhìn, thì thấy Trần Bác đang đứng trước mặt. Không có gì, không có gì. Chỉ xem linh tinh thôi mà. Tôi vội vàng giấu điện thoại đi. Bình thường nam thần của lớp này chẳng mấy khi nói chuyện với tôi. Nay đột nhiên cậu ấy bắt chuyện, tôi lại thấy hơi bối rối. Trường mình bây giờ đáng sợ quá. Liên tiếp cắt mất 2 người rồi. Trò chơi đó thật sự đáng sợ quá. Trần Bắc mặt mày tái mét nói. Không sao đâu, cảnh sát chẳng phải đã lập án điều tra rồi sao? Chắc chắn họ sẽ tìm ra hung thủ. Đến lúc đó, cũng trả lại công bằng cho các bạn học thôi. Tôi thuận miệng an ủi cậu ấy, nhưng trong lòng tôi cũng không chắc, mong là vậy. Trần Bác làm vẻ mặt bất lực. Cậu thật sự nghĩ họ đều bị người khác giết à? Cậu ấy bỗng dưng ngẩng đầu hỏi tôi một câu. Câu hỏi này khiến tôi á khẩu. Trần Bác nói không sai, có khi địa ngục yêu thình hàm trong nhóm QQ kia căn bản không phải con người, biết đâu đó lại là quỷ cũng nên. Hạ Khốc đột nhiên bước tới, mặt mày nghiêm túc nói. Đừng nói bậy nữa, tụi mình đều là học sinh, được giáo dục đàng hoàng, làm gì có ma quỷ nào chứ. Tôi ngắt lời cậu ta, trong lớp vốn đã căng thẳng sẵn rồi. Cậu ấy còn nói thế thì dọa người ta sợ chết khiếp. Tôi đâu có nói bậy. Trong phòng học này thật sự từng có người chết. Giọng Hạ Khốc không to, nhưng lại khiến tôi rung cả mình. Nghe nói có một cô gái oan ức chết ở đây. Biết đâu oan hồn cô ấy trở về tìm cách báo thù. Thôi đủ rồi, đừng nói linh tinh nữa. Trường nào chẳng có một truyền thuyết kinh dị chứ. Toàn mấy chuyện hù dọa thôi, chờ cảnh sát có kết luận rồi hẵng nói. Lớp trưởng Lục Bằng lên tiếng. Rồi mọi người ai về chỗ nấy. Tôi nghe mấy tiết cuối một cách lơ đãng, chẳng tập trung gì. Sáng sớm hôm sau, kết luận của Mạo Từ Thúc Thúc đã truyền tới chỗ chúng tôi. Thận Hư và Ngô Mỹ Lệ có tiền sử bệnh tâm thần bẩm sinh. Hôm xảy ra sự việc, họ rơi vào trạng thái rối loạn tâm thần đột ngột, nói rằng họ tự sát. Cách giải thích này làm sao lừa được chúng tôi chứ?
Đám học sinh chúng tôi đều không thể chịu đựng thêm. Tôi nghĩ chúng ta không thể cứ ngồi chờ chết như thế. Mọi người nhất định phải hành động. Sa Giai, hung thủ cắt bạn chúng ta tuyệt đối không phải con người. Hắn có thể là Hồng Y học tỷ Dương Cần ở trá khu kia. Hạ Khóc phẫn nộ nói với cả lớp. Trong lớp, cũng có không ít người phụ họa theo cậu ấy. Nỗi sợ hãi kinh hoàng đã lan khắp cả tập thể lớp. Tớ đã tìm hiểu được, quả thật từng có người cắt trong phòng học này. 3 năm trước, có một nữ sinh tên Dương Cảnh tự sát ở đây. Nhưng ai dám khẳng định chắc rằng chính Dương Cảnh đã quay về phòng học này. Lục Bằng nghiêm túc nói. Tớ thấy lớp trưởng nói đúng. Khi mọi chuyện chưa sáng tỏ, chúng ta không thể vội vàng kết luận. Xem kìa, người mời lại xuất hiện. Ghé tai tôi hét lên. Tôi cúi đầu liếc qua điện thoại. Quả nhiên hắn lại xuất hiện trong nhóm QQ và gửi thêm một tin nhắn. Các ngươi có thể chọn dừng trò chơi, nhưng kết cục chỉ có con đường chết. Vậy làm sao mới hoàn thành được trò chơi này? Tôi lỡ tay gõ một dòng rồi nhấn gửi. Không ngờ hắn thật sự trả lời. Chỉ cần ngươi hoàn thành nhiệm vụ cuối, ngươi sẽ được sống. Từ khi địa ngục yêu thình hàm xuất hiện, nhiệm vụ cứ như một vòng lặp vô tận, không có điểm dừng. Cái gọi là nhiệm vụ kết thúc của hắn biết đến bao giờ mới hoàn thành. Đang lúc tôi mơ màng suy nghĩ, trong nhóm QQ lại có thêm một nhiệm vụ mới. Trần Bác phải hôn một nữ sinh trong lớp. Thời hạn 5 phút. Nếu không thể hoàn thành, sẽ bị cắt. Cả lớp ồn ào hẳn lên, đều nhìn về phía Trần Bác xem cậu có căng thẳng. Trần Bác cúi gằm mặt trầm mặc suốt 2 phút. Cuối cùng lại tiến thẳng về phía tôi. Tôi ngay người đứng dậy. Còn chưa kịp phản ứng, môi cậu ấy đã đặt lên môi tôi. Rồi cậu ấy quay người, chạy ngay về chỗ ngồi của mình. Cả lớp không ai trêu đùa gì thêm. Chỉ có điều ai cũng suýt xoa khen Trần Bác hên quá, vì cậu ấy gặp một nhiệm vụ tương đối dễ thở. Nhưng nhiệm vụ kế tiếp sẽ là gì thì chúng tôi không tài nào biết được. Mẹ nó, tôi không thể chịu đựng thêm nữa. Phải nghĩ cách gì đó, tống cổ cái gã mời mọc trước tiệt này, kéo hắn ra ánh sáng. Hạ Khóc bực bội nói. Rồi cậu ta đi thẳng ra khỏi lớp. Sau đó suốt nửa ngày cũng không thấy tăm hơi. Đến chiều, Hạ Khóc dẫn một người đàn ông trung niên đến lớp. Cậu ta bảo với chúng tôi đây là đại sư cậu ấy mới mời, chuyên xử lý đủ chuyện tâm linh quái lạ. Nếu tôi không đoán nhầm, trong phòng học này từng có người tự sát. Người đàn ông trung niên cất giọng ảo não. Đúng vậy, ở phòng học chúng tôi quả thật có nữ sinh tên Dương Cần tự sát. Lục Bằng gật đầu xác nhận. Sắc mặt ai nấy trong lớp đều khá nặng nề. Vậy là chúng phóc. Hiện tại căn phòng này không sạch sẽ đâu. Đưa hết điện thoại của các em cho ta xem nào. Người đàn ông trung niên nghiêm giọng, nhìn chằm chằm chúng tôi. Khi cầm lấy điện thoại, nhìn vào nhóm QQ, mắt ông ta suýt lồi ra. Rồi ông ta nhanh chóng run rẩy trả điện thoại lại cho chúng tôi. Chuyện này ta không giải quyết nổi, chắc các em phải tìm cao nhân khác vậy. Nhưng rồi, chuyện quái gở hơn còn tiếp tục xảy ra.